Hãy chính thức hóa cách một thuật toán học tăng cường chọn hành động. Trong video này, bạn sẽ tìm hiểu về chính sách trong thuật toán học tăng cường là gì. Hãy cùng xem xét. Như chúng ta đã thấy, có nhiều cách khác nhau để bạn có thể thực hiện hành động trong một bài toán học tăng cường. Ví dụ, chúng ta có thể quyết định luôn đi đến phần thưởng gần hơn. Vì vậy, bạn đi bên trái nếu phần thưởng ngoài cùng bên trái này gần hơn, hoặc đi bên phải nếu phần thưởng ngoài cùng bên phải này gần hơn. Một cách khác chúng ta có thể chọn hành động là luôn đi đến phần thưởng lớn hơn, hoặc chúng ta có thể luôn đi đến phần thưởng nhỏ hơn. Nghe có vẻ không phải là một ý kiến hay, nhưng đó là một lựa chọn khác. Hoặc bạn có thể chọn đi bên trái, trừ khi bạn chỉ còn một bước nữa là đến phần thưởng nhỏ hơn. Trong trường hợp đó, bạn sẽ đi đến phần thưởng đó. Trong học tăng cường, mục tiêu của chúng ta là đưa ra một hàm, được gọi là chính sách pi, có nhiệm vụ lấy đầu vào này và trạng thái S của bạn và ánh xạ nó tới một số hành động A mà nó muốn chúng ta thực hiện. Ví dụ, đối với chính sách ở dưới cùng này, chính sách này sẽ nói rằng nếu bạn đang ở trạng thái 2, thì nó ánh xạ chúng ta đến hành động bên trái. Nếu bạn đang ở trạng thái 3, chính sách nói đi bên trái. Nếu bạn đang ở trạng thái 4, cũng đi bên trái. Và nếu bạn đang ở trạng thái 5, đi bên phải. Và vì vậy Pi áp dụng cho trạng thái S cho chúng ta biết hành động nào nó muốn chúng ta thực hiện ở trạng thái đó. Và vì vậy mục tiêu của học tăng cường là tìm ra một chính sách, Pi hoặc Pi của S, cho bạn biết hành động nào cần thực hiện trong mọi trạng thái để tối đa hóa lợi nhuận. Nhân tiện, tôi không biết liệu chính sách có phải là thuật ngữ mô tả nhất về PI hay không, nhưng đó là một trong những thuật ngữ đã trở thành tiêu chuẩn trong học tăng cường. Có lẽ gọi PI là bộ điều khiển thay vì chính sách sẽ là thuật ngữ tự nhiên hơn, nhưng chính sách là những gì mọi người trong học tăng cường hiện nay gọi. Trong video trước, chúng ta đã đi qua khá nhiều khái niệm trong học tăng cường từ trạng thái đến hành động, đến phần thưởng, đến lợi nhuận, đến chính sách. Hãy xem lại nhanh chúng trong video tiếp theo, và sau đó chúng ta sẽ tiếp tục bắt đầu phát triển các thuật toán để tìm ra các chính sách tốt. Hãy đi đến video tiếp theo.